tổ ong chiếu lên nhìn một cái. Thêm cái lớp nhân chia bên trong nữa, béo nhưng mà không quá là ngọt, làm cho các bạn có cảm giác ngấy đâu. Bánh Phú Sĩ nhân cay ghét 90 tiền cho một ổ như thế này. Trời ơi, lớp bột bánh đó mọi người ăn nó còn lạnh lạnh, nó mướt mướt luôn, nhưng mà đặc biệt đó là rất là dày dặn nha. Cái lớp cay ghét bên trong đó là một cái sự kết hợp rất là mới lạ, không quá là ngọt